There is no hotter player on the planet right now than Oklahoma's own Taylor Gooch. After victories in Adelaide and Asia, this cowboy comes home to the Sooner State in search of an historic three-peat. Ready to duel with him on Main Street at Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với giải đấu LIV Golf sẽ diễn ra ở Tulsa. Và ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng nhìn lại 3 ngày thi đấu đã qua của giải đấu này. Chúng ta sẽ đến với ngày thi đấu đầu tiên. Đây là Matt Jones. Khoảng cách là 209 yards ở hồ đấu số 11. Một pha xử lý rất hay của Matt Jones. Bóng thiếu chút nữa đã tạo ra một điểm hole-in-one dành cho golfer này. Bây giờ sẽ là Taylor Gooch, người đã vô địch 2 giải đấu liên tiếp ở trên đất châu Á. Cũng đã có một cú backspin rất hay. Bóng đã ôm sát với cờ. Well, he said his heart rate might have been a little bit elevated walking to the first tee, but I bet you it's calmed down a bit after that shot. DJ second. This doesn't look bad either. I guess not. This crowd is lại thêm một cú tiếp cận hay nữa, đó chính là từ Dustin Johnson. If you're a little bit short, that could spin off the green. Bây giờ chúng ta sẽ cùng đến với hồ đấu số 2 của Sergio Garcia. Khoảng cách còn lại chỉ là 153 yards thôi. beautiful shot. Đây chắc chắn sẽ là cú gạt một putt dành cho Sergio Garcia. Hồ số 9 của Lee Westwood. Cú gạt rất hay của Lee Westwood. Bóng đổ từ trái qua phải rất nhiều, nhưng đó một lực đánh hoàn hảo dành cho golfer này. Abraham Ancer. This is second shot into the 18th. And look at the spin. Đó là một điểm hole out dành cho Abraham Ancer. Một hình ảnh ăn mừng rất tự nhiên của Ancer. Harold Varner 133 yards ở hồ đấu số 1. Đây là cú đánh thứ hai ở hồ đấu pa 4. Đó sẽ là cơ hội để mang về điểm birdie cho Harold Varner. Henrik Stenson. Quá hay. Và cú bóng từ băng cờ là tuyệt vời dành cho người băng tới từ Thụy Điển. Here's Taylor Gooch for birdie at 3. He had a beautiful putt at the second. Cũng là một cú putt rất hay nữa ở trên khu vực green. Đó là của Taylor Gooch, mặc dù là cú tiếp cận ở khá xa. Cú putt tầm xa với một lực đánh hoàn hảo dành cho Sergio Garcia. Bryson DeChambeau from 121 yards at the 8th. Yeah, nicely done. Chacarra for birdie at 15. Chúng ta đang được chứng kiến lại những cú đánh hay nhất của ngày thi đấu đầu tiên. Bryson DeChambeau. That was for birdie at the 8th. Branden Grace. Oh, what a bunker shot. That was an awkward stance. Yeah. Tiếp theo sẽ là Peter Online. Đây là pha xử lý để cứu về một điểm par. Và đó là một pha cứu par hoàn hảo ở hồ đấu số 4 dành cho Peter Online.
Có lẽ là anh cũng không nghĩ rằng mình có thể làm được điều này. Matthew Wolf cũng là một tình huống chỉnh lại rất chuẩn xác. This was Poulter. To get it to 4 under, we know the results. But we don't hide it from you. Boom. A man on a mission, Arlo, for your Majestics. My Majestics. Phil at 7, his second. Looks to be on a pretty good line. Up, didn't quite turn. Có backspin cho cú đánh này của Phil Mickelson. Rõ ràng đó là cơ hội để kiếm về điểm birdie. That's Mark Leishman over at the third. Mark Leishman Trying to play a cut around one of those big oak trees. điểm rơi ở phía bên trái cờ. Superbly. Nhưng sau đó nó đã có tác động của địa hình và lăn về phía cờ một cách khá hay. Anibal Lahiri. Birdie rất đẹp ở hồ đấu số 9 dành cho Lahiri. Đây là một tình huống cứu bóng của Dustin Johnson. Dustin Johnson cũng là một trong những ứng cử viên khá nặng ký cho chức vô địch ở Tulsa. Branden Steele for the High Flyers, loser in the playoff in Tucson. This for Eagle. Oh, that gets him the one back of Poulter. Gooch now. Chance to get it to 3 under. Yeah. Yeah, why not? To the delight of the Oklahoma galleries here, Taylor Gooch goes to 3 under par. Cam at 11 for birdie. Now that the question of whether LIV players can compete in majors has been asked and answered, I can't imagine that Taylor Gooch isn't going to be pretty high on the odds boards for the PGA next week. Đó là Cameron Smith. Lúc này thì Cameron Smith đang đứng ở vị trí thứ 16 trên bảng xếp hạng sau khi có được cú birdie vừa rồi. Đây là Taylor Gooch, người đã vô địch 2 giải đấu gần nhất, thu về khoảng 9 triệu đô la Mỹ. Một con số có thể nói là khổng lồ dành cho thành viên của team Range Golf. Quá hay, đó là Graham Maxwell. Lee Westwood. Score not counting at the moment, Jerry. Well, this might help. This for birdie. And it does. Gets him back to level, even par. Now you've seen the Crushers go to 7 under par, one behind the Majestics. Anibal Lahiri was the man responsible for that. This for birdie at 11. Tiếp tục là Anibal Lahiri. Golfer người Ấn Độ đang có được phong độ khá ổn vào lúc này. This is where Taylor Gooch finds himself over the back of the 9th on the down slope. Yeah, not a great lie, a little bare, but room to work with. Oh, this looks pretty good. Yeah, it is. What a touch. Worked on this putting with his coach Boyd Summerhays before the round for a long time. Taylor Gooch, 2 off the lead. We've got 9 holes to play on day 1 of LIV Golf Tulsa. Còn 9 hố đấu nữa dành cho các golfer đang thi đấu. Branden Steele for birdie at 8. Rất khéo léo, đó là Branden Grace. 3 under par. Lee Westwood for eagle. Bây giờ sẽ là Lee Westwood. Lúc này thì anh đang có điểm số âm 4. Chúng ta sẽ cùng đến với cú pitch của golfer người Australia Cam Smith. Rất hay. Không thể hay hơn nữa. Pat Perez. Pat Perez vẫn là một trong những golfer có quyết định được đưa ra rất nhanh. Lại thêm pha xử lý hay nữa. Cameron Chingale, thành viên của team High Flyers. Đó là một ngón tay cái ăn mừng với một cú gạt tầm xa.
Branden Grace thì cũng đang vươn lên một cách rất mạnh mẽ trong ngày thi đấu đầu tiên, khi mà lúc này anh đang có điểm số +5 và dẫn đầu. Thomas Pieters cũng đã có được một điểm eagle để đồng dẫn đầu cùng với Grace. Joaquin Neiman over at 13. Yeah. And he is showing some excellent form, the man from Santiago, Chile. Yep. Well, the four aces as well into a tie for third on 7 under with the Crushers and the Range Goats. Đây là những cậu nhóc đã có cho mình với 3 chiếc mũ với rất nhiều chữ ký của các golfer hàng đầu thế giới. Rất hay. Cú gạt từ phía bên ngoài của green. Đó là Richard Bland. Đây cũng là một cú gạt tầm xa nữa. Rất ấn tượng. Tại LIV Golf thì chúng ta đang được chứng kiến tất cả những cú đánh quá hay của các golfer. Mọi diễn biến đều được thu lại, vì vậy mà những pha xử lý như thế này là những tình huống không thể bị bỏ qua. Trở lại với Branden Grace, người đang có điểm số là +6. Đây là một cú gạt birdie của golfer người Nam Phi. Tiếp tục là một cú gạt thành công nữa của Branden Grace. Đúng là một ngày anh rất hot vào lúc này. Richard Bland for eagle at 5 to get to 5 under par, and the cleeks to 10. Richard Bland Tremendous first day here in Tulsa. cũng là một điểm eagle. Ở đấu số 5 mang tới khá nhiều những tín hiệu tích cực cho các golfer. Cam Smith hồi đấu số 17. Thiếu chút nữa thì đó là một điểm hole out. Đó là một tình huống mà Cam Smith buộc phải cứu bóng từ bunker. Và anh vẫn có cho mình được một điểm birdie. Steely, second at 12, one of the strongest left-hand grips in the entire game, which means that you can see Trở lại với Branden Steele, người đang thi đấu ở hồi đấu số 12. Có backspin. Thiếu chút nữa thì đó là một điểm eagle dành cho Branden Steele. Rất tiếc là bóng lại dừng lại. Còn đây lại là một tình huống cứu bóng từ cát nữa của Cam Smith. Quá hay. Tiếp tục là pha xử lý ôm cờ tới từ Patrick Reed. Harold Varner. Harold has it 1 under. He'll have that. He can kick it in from there. Đây là cú đánh chỉ xếp sau những cú hole out mà thôi. David Puig. Lực đánh rất vừa phải. Charles Howell. Rất tốt. Danny Lee, thành viên của team Ironheads, người đã đăng quang chức vô địch ở Mayakoba. Và đó vẫn là chức vô địch duy nhất tại hệ thống LIV Golf của golfer này. Quá hay. Bóng đã bất ngờ rơi thẳng xuống lỗ. Đó là Vincent. Second round 62 in Singapore, held it together with a 67 in the final round to take that 4th place, his best finish in LIV Golf. Hồi đấu số 12. Những pha xử lý khá tích cực.
Thành công, birdie cho DJ. Và lúc này thì Grace, Branden Steele đang dẫn đầu với điểm số âm 6. Trong khi đó thì Johnson đứng ở vị trí thứ 3, âm 5. Tiếp tục là thành công với Branden Grace. Joaquin Neiman on the live line. Yeah, never in doubt. Cam Smith from the fairway bunker. Oh, goodness. He's going to have to be absolutely a magician to get this, to get it up the hill, over that lip into the green. No margin for error. Sounds like a good contact. Can he keep the spin off it? Yeah, he can. What a shot. Wow. This for birdie at 3 to get it to 6 under. What a weekend we have in store here in Tulsa. Grace and Steele leading the way, but Dustin Johnson and Cam. Khoảng cách ưa thích của Dustin Johnson. Bóng đổ từ phải qua trái. Over at the 6th green. Vị trí đầu bảng đang diễn ra rất khốc liệt. Grace tiếp tục có một tốc độ putt vừa vặn. Anh kết thúc ngày với tổng thành tích là âm 9 gậy, con số kỷ lục của bản thân anh. Như vậy là sau ngày đấu đầu tiên thì Grace dẫn đầu với điểm số âm 9. Đứng thứ hai là Dustin Johnson và Branden Steele. Đứng thứ ba là Cam Smith, Joaquin Neiman, Louis Oosthuizen đứng ở vị trí thứ sau. Nhìn chung thì các golfer đã thi đấu khá ấn tượng. Chúng ta sẽ cùng bước sang ngày thi đấu thứ hai. Vẫn là một ngày đấu với rất nhiều nắng diễn ra ở nước Mỹ. That's because Branden Grace got his kicks with 9 birdies in a first round of 61. His Stinger team have streaks ahead in the team competition as well. But America's main street is long and challenging, and LIV Golf's high-performance stars are in hot pursuit. Dustin Johnson, Cam Smith, and Bubba Watson have their feet on the accelerator, so buckle up for Super Saturday in Tulsa. Martin Keimer putting for birdie on the 4th, an encouraging day for the Cleats captain yesterday, 2 under par 68 as he works his way back from off-season wrist surgery. 5 birdies. Đây là bảng xếp hạng của các đội tuyển. Dẫn đầu đang là team Stinger, đứng thứ hai là Forrest, thứ ba là Rachwood. Vừa rồi là cú gạt của Martin Keimer, đội trưởng của team Cleats. As David said at the top of the show, they just have to Dustin control the Johnson. spin out here with the slightly softer greens after some rain. Cú đánh có vẻ khá hay. Thiếu chút nữa thì đó là một điểm hole out. Và xử lý cực kỳ chính xác của Dustin Johnson. Phil to say par at 11. Oh, nicely done from that distance. The Range Goats have made an early move. 12 under par. They are 5 behind Stinger. Harold Varner, second at 17, and that's how they did it. Spectacular stuff. Quá hay. Đó là Harold Varner. Abe Answer on the par 5, number 5, one of only 2 on the course. This for Eagle. Abraham Answer. Bóng sẽ đổ từ phải qua trái. Vẫn là một đường lai xuất sắc của Abraham Answer. Answer mặc dù đang thi đấu khá nổi bật nhưng điểm số cũng mới chỉ đang là âm 4. Mark Leishman còn tệ hơn, điểm số là âm 2. Tuy nhiên đây là một cú đánh đẹp của Leishman. Westwood for birdie out at 9. Cũng là một pha xử lý chính xác tiếp theo của Lee Westwood. Ngày đấu mà anh đã có khá nhiều những pha xử lý tốt. Paul Casey cũng vậy. In lowly 7th place, Charles Schwartzel
for Stinger, looking for a second team win after scooping the honours in our first ever event in London. That was for birdie at 13, and Cameron Tringali with an early birdie there. Back at 11 then, Patrick Reed. 69 yesterday, 1 under par. Hố số 11, par 3. Rất hoàn hảo. Đó là Patrick Reed. Here's Brooks Koepka, who's smashed team at 12 under par. Cú đánh vừa rồi khá hay của Brooks Koepka. Ball mark helped him right there. Dustin Johnson for a share of the lead. Right to left putt for DJ. Tiếp tục là một khoảng cách an toàn của Dustin Johnson. Dustin Johnson seeking a first LIV win since Boston. Lúc này thì Dustin Johnson đã leo lên vị trí đỉnh bảng với điểm số âm 10 ngang bằng với Branden Grace. Par 5, the fifth Cam with his third shot down. Yeah, drove it in the bunker, so I had to lay up. Stay there. Good shot. Well, Ian Poulter joined us in the studio after play yesterday. He was in very good form. Peter Online. Bóng xuống dốc ở trong cú putt này. Không thể khác được với Peter Online. Phil Mickelson is on the tee at 50. Tiếp theo sẽ là Phil Mickelson. Điểm số của anh đang là dương 2. Bryson DeChambeau for birdie at 17. Bryson DeChambeau. Bryson going along beautifully today. Khoảng cách không phải là quá xa. For the competition, 5 back of Trở lại với Cam Smith. Dustin Johnson and Branden Grace. Now 8-9 for Cam Smith. Needs to get going. 2 over per his round. Correct, Dom. Carlos all over those team scores. There you go. That's more like it. Waco Neiman at 7. He needs to get a move on too. Tiếp tục là một pha xử lý khá hay. Bây giờ sẽ là Matthew Wolff. Cờ hơi uphill một chút. Và bóng thì cũng đã ngang cờ. Here's Waco Neiman. This for birdie at 7. And he gets it back to level par for the day. Không được. Bóng ở ngay ngưỡng cửa thiên đường dành cho Richard Bland. Đó là một trong những trường hợp rất hiếm khi chúng ta nhìn thấy. Và xử lý ổn của Bubba Watson. Yes, you just made it, Bubba. Man, I'm glad it made it the second time. Patrick Reed on 16 for birdie. And he moves to 4 under himself. Elsewhere, Charles Schwartz. Ở đây là những khoảnh khắc mà có thể chúng ta đã bỏ lỡ trong ngày thi đấu thứ 2. Và xử lý của Charles Bassel. His score is counting for Stinger, who still have the lead. Can the Cleeks make it to a podium? They're in 7th place at the moment. Thêm một cú putt tốt nữa tới từ Ben Wiesberger. It's phenomenal. Fantastic. Oh, the music's so good. We had the watering hole in Adelaide. We have the Mardi Gras hole here in Tulsa. Bryson at 3. Spin. Oh, that's going to be good. Uh-oh. Bài spin rất hay. Đó là Bryson DeChambeau. Đó là pha cứu bóng của Cam Smith từ bên phía tay trái của fairway. Và đó không khác gì là một tình huống tiếp cận ở một nơi rất đẹp cả.
here's Abe Anser, the former Sooner here at Oklahoma University, his second at 13. Cú đánh mang theo một dáng dấp rất tự tin của Abraham Anser. Bóng cũng đã ôm cờ. Thiếu chút nữa thì nó đổ về phía cột cờ. Judging by the line he picked, he's going to have to hit this one decently firm. Oh, it took a big hop. Oh, it didn't hurt it at all. Đó là điều âm tiếp theo dành cho DJ. Âm 11 gậy. Anh đang chia sẻ vị trí dẫn đầu với Branden Grace. Peter Uihlein, his second shot at the second. I passed it. Beautifully done. Thomas Peters of the range goes for birdie at 8. Yes, he is 2 under for the day. His score is counting. Charles Howell III is 4 under par today. This for birdie at 18. Charles Howell. From way out. Brilliant. Khoảng cách từ rất xa nhưng đó vẫn là một cú đẩy bóng chuẩn xác. Smasher going in the right direction. That was for birdie at 18, and Smasher 17 under par. They are in solo occupation of 3rd place. Just a moment ago, Brandon Steele hit his tee shot at 11. Brandon Steele vào lúc này đang bị hụt hơi lại so với những Dustin Johnson, với những Grace. Stone dead. Dom, you watched Cam Smith second at 13. Yeah, just a gap wedge in his hands. Looks good. Sure is. Now we have Cam Smith. Pha xử lý khá đẹp của Cam Smith. And he's back to his overnight score of 6 under par. Team smashes Jason Kokrak, his second at the par 5, number 5. Mardi Gras corner. Mardi Gras corner. Đây tiếp tục sẽ là một cú tiếp cận cờ nữa. Quá hay. Bóng chỉ cách cờ một chút ít thôi. Yeah, much better angle into this green compared to DJ's. 4 iron for Branden. Baby club twirl. Oh, what a shot. The other ball on the green is Dustin Johnson. Peter Uihlein for birdie at 6. And that's how the 4 aces got to within a stroke of Stinger. Let's get you caught up with Lee Westwood's progress. This for a birdie. Chúng ta đang nhìn được hình ảnh của Lee Westwood lại thêm một lần nữa thì những pha xử lý của anh đã mang tới sự thành công. Terrific from Westy. Graham McDowell for the cleats. That was nicely done for birdie at the 9th hole. Now back to DJ to get it to 13 and tie. Dustin Johnson. For now. Hồ đấu số 15. Vẫn là những khoảng cách mà Dustin Johnson rất khó để có thể bỏ lỡ. Lúc này thì vị trí dẫn đầu vẫn đang là một sự cạnh tranh khốc liệt giữa Dustin Johnson và Branden Grace. Điểm birdie vừa rồi đã giúp cho golfer người Mỹ vượt qua golfer người Nam Phi. Tiếp tục làm cú tiếp cận cực kỳ ổn nữa của Anibal Lahiri. Trở lại với DJ. Rất tốt. Có lẽ đây là thời điểm bứt tốc rất nhanh của Dustin Johnson. He has a 2-stroke lead over Branden Grace with 2 to play, and the 4 aces hit the front in the team competition as well. Individual score were in Branden Grace in red, Dustin Johnson in blue, and chúng ta đang nhìn thấy điểm số của Bubba Watson, Branden Grace và Dustin Johnson.
Đó là những sự thoái trào của golfer người Nam Phi và sự bứt lên của DJ. He is in a decent battle with his little brother. Both of them playing nicely. Peter Uihlein has a second shot here at the ninth. For the four aces, he is 4 under par today. His score is counting for the pylon leaders. And he will continue to count for the four aces. 18 green, Cam Smith. I love watching this putting stroke, Dom. One of the commonalities Trở lại với Cameron Smith, thành viên của is the backstroke is longer than the follow through. I don't know why. team của anh, và đó là pha xử lý rất tốt của Cameron Smith. Bóng gần như là không đổ trong live vừa rồi. Ấm 7 rồi. While that was happening, Branden Grace at 17. Branden Grace. Quá hay. He tapped that in. Let's take you to the second hole. Bubba Watson's final hole of the day. This is his second shot. Cú tiếp cận ở ngang cờ. Trở lại với Bubba Watson. Hãy cùng chờ xem rằng là khoảng cách này có giúp anh tìm kiếm được bàn thắng hay không. Và đó là bàn thắng dành cho Bubba Watson. Nói chính xác hơn thì đó là một điểm birdie cho golfer này để anh có được điểm số âm 10. The four aces, 26 under par, leading Stinger by a shot. 4 clear of the crushers. The range goats in 4th individually. Và đây là bảng xếp hạng sau khi khép lại ngày thi đấu thứ hai với sự xuất sắc của Dustin Johnson. Đội trưởng của team Forays đã bứt lên với điểm số âm 7, trong khi đó thì Branden Grace chỉ có được âm 3 gậy ở trong ngày thi đấu thứ hai mà thôi. Vì vậy mà đỉnh bảng xếp hạng đang là sự vượt trội của Dustin Johnson. So he'll be going for himself and for his range goats tomorrow, and it's just great to see Bubba challenging at the top of the pylon. Yeah. The golf fans of Oklahoma and beyond. Chúng ta sẽ chuẩn bị đến với những diễn biến của ngày thi đấu cuối cùng. Dustin Johnson has been drilling down all year to rediscover the form that made him LIV Golf's first season champion in 2022, and he appears to have struck gold. But he is a wanted man. Branden Grace, Bubba Watson, Bryson DeChambeau and Cam Smith are all hot on his trail. To the first and Cam Smith. Well, the rain didn't slow down the greens at all. They're actually a little tiny bit faster than they were in rounds 1 and rounds 2. Fabulous from Cam Smith. Tringali. Cứu bóng từ bunker. Rất chuẩn chỉ. Harold Varner III for eagle at 14. That is magnificent from HV3. Brooks from the bunker at 3. This is his third shot. Cut the legs out from underneath that one. It's a delightful bunker shot. Chacarra over at the third. Chacarra. Chip in. Đó là pha xử lý quá đẳng cấp của Chacarra. Đây cũng là một tình huống chip in của Anibal Lahiri. Golfer người Ấn Độ đã chơi quá tốt ở giải đấu lần này. Còn đây là Peter Online. Team Forays đã có thêm một điểm birdie nữa. Pat Perez. Vẫn là những cố gắng của team Forays. 28 under par, they lead Stinger by 3. Paul Casey is a crusher. This for birdie at 11. That's just about perfect. Yes. Guys, I rode in a car with Cam Smith to the course this morning, and he was telling me that these greens, even on shortest putts, they have to play so much break. This is a good example. Oh, yes. Dustin Johnson.
a three-shot lead for the time being at least. He's 15 under par. Abe Ancer on the tee at 6. 206 yards, or 189 today, excuse me. Appears to like it, and he should. Oh, yeah. Đây sẽ là cú phát bóng của Matt Jones, cổ đấu số 11. Rất đáng tiếc, Matt Jones đã có đến 2 hố đấu mà thiếu chút nữa anh đã có được điểm hole in one. Thực sự là đáng tiếc cho Matt Jones. Rất hay. Đó là pha xử lý của Harold Varner. Đây cũng là một giải đấu mà Harold Varner để lại khá nhiều ấn tượng cho khán giả. Charles Schwartzel on the tee at 15. He likes it. Oh, almost flies in the can. Branden Grace on the green at 4. He is level par for his round so far, so still 12 under, 3 behind Dustin Johnson, who's extended his overnight lead by a shot. Branden Grace remembers that he was 2 shots back starting in Portland. Chúng ta sẽ cùng đến với Branden Grace. Một vị trí mà đưa bóng tới ôm cờ cũng đã là thành công dành cho Branden Grace. Yeah, I'm not sure 65 will do it. Nhưng anh còn làm tốt hơn thế với một cú chip in. Người đang giúp cho team Stinker bay cao đã có một cú chip in hoàn hảo. Carlos Ortiz at the 17th. This for eagle for the Fireballs, who are surging. They're 7 under par already today. And that's partly why. Carlos Ortiz 3 under for the competition, but the Fireballs have surged to 5th place, 22 under, 3 back of the podium. Bryson had to lay up at 5. This is 3rd. That'll get it done right there. Tugs on the leash. Captain of Team Smash, Brooks Koepka on the live line at 7, 9 feet 3 inches away for birdie. Rams it. He doesn't need a live line. He needs a direct line with that speed. Now back to DJ at 5. Well, he'll feel like he's dropped a shot if he doesn't get this up and down. It's the 5th hole, the easiest on the golf course, par 5. Well played. Cú chip ổn của Dustin Johnson. Giờ sẽ là cú flop shot của Branden Grace. Bóng vẫn đang lăn. Đó cũng là một pha xử lý khá tốt của golfer người Nam Phi. Anh vẫn đang rất cố gắng để có thể bám đuổi được vị trí của Dustin Johnson. Cú gạt thành công rồi. Branden Grace to 14 under, 1 behind Dustin Johnson. Right, Arlo, and that's what Branden has to keep doing. Keep the pressure on. Solid from Dustin Johnson, 16 under par, 2 clear of Dustin Johnson cũng đã thành công và đó là điểm số âm 16. Make that 3. Dean Burmester. This would be great news. Khoảng cách đã là 3 gậy âm cho DJ. Very timely from Dean Burmester. Team Forays của anh cũng đang dẫn đầu vào lúc này. This for birdie at 11. Khá tốt. Đó là Hoa Quyên Điven. From 7th to a tie for 4th place. Dean Burmester is on the green at 6. He's going to get it there. Or is he? Oh, yeah. Another one. See if Pat Perez can pop another one in here. Pat Perez. Quá hay. Lại thêm một thành nữa của team Forays tìm kiếm những điểm âm về. Harold Varner. Đây là hố đấu số 4, hố đấu par 3. Rất hay. Đó là Harold Varner.
11 to play for our leaders, and here's Bubba. Còn đây sẽ là hố số 8 của Bubba Watson. As you can hear, it's pretty wet underfoot. Yeah. Don, this course not known for its drainage. Cú swing có vẻ khá ổn. But it's playable. It's fine. Quá tốt. Bóng có chút backspin, một tình huống tấn công cờ khá mạo hiểm của Bubba. Còn đây là Charles Vaso. Đó là một cú bắt tầm xa quá hoàn hảo của Charles Vaso. Jason Kokrak âm 7 gậy. Và đây là cú second shot ở hồ đấu số 15, có backspin kìa. Rất đáng tiếc là đường line lại đổ hẳn sang trái rất nhiều, khiến cho Kokrak không thể thành công. Và chỉ còn lại 9 hố đấu nữa cho ngày đấu thứ 3, ngày đấu cuối cùng. 9 hố đấu tăng tốc thật nhanh. Cú bắt tầm xa của Charles Vaso tiếp tục mang tới một đường banh rất đẹp. Còn đây là Patrick Reed. Branden Grace for birdie at 9 that helps him individually as well. Branden Grace cũng là thành công dành cho golfer người Nam Phi. Pat Perez, this for birdie at 8 from just off the green. That is absolutely wonderful. Bóng đi nhẹ nhàng, từ từ vào lỗ. Patrick Reed. His second shot. Rất hay. This is the short 12th. Little hard dog leg to the left. Yeah, Cam hit a beautiful controlled 9-iron. He had a wedge first, put that back, decided to hit the 9. We can't count this guy out of it. Cam Smith. Quá chính xác. The Open champion is only 2 shots back of the lead, and he's got 6 holes to play. Cam Smith đã được kỳ vọng rất nhiều ở trên sân nhà Australia cách đây 2 tuần tại Adelaide, nhưng rồi cuối cùng thì anh cũng đã không thể thành công. He loved that for eagle. DJ now. Bóng đổ từ trái qua phải. Tyler Gooch vẫn đang có được phong độ Dustin Johnson has, ổn. and he is back level with Branden Grace after recovering from the triple bogey 7 at the 10th. Dù rằng nếu đem so sánh với những ngày đấu mà anh vô địch ở 2 giải gần nhất tại Australia và Singapore thì điều đó chưa là gì cả. Cú bắt xa rất đẹp của Cam Smith. It's a 3-way tie. Johnson, Smith and Grace, all 15 under par. This is extraordinary. Cam Smith on 15 has this remarkably to take the lead. Not an easy putt though. Liệu có birdie dành cho Cam Smith hay không? Bóng sẽ đổ từ phải qua trái. Một tình huống xử lý quá chất lượng của Cam Smith. 8 under par today, 16 under for the competition. All the big names on the LIV Golf League shine up nowadays, aren't Và they? đây là vị trí bóng của Dustin Johnson. Titanic battle. Yes. Rất nhẹ nhàng. Bóng vẫn đang lăn, nhưng hơi thiếu một chút lực thôi. Just what you'd expect from two world-class players. Pat Perez here. Còn đây là những khoảnh khắc mà chúng ta đã bỏ lỡ. It's been a rough ride for Pat since the resumption in play. He can't, can he? Oh my goodness me! Lại thêm một lần nữa thì Pat Perez đã cho người ta thấy một sự thán phục. Over at 12, Patrick Reed now with just Giờ sẽ là Patrick Reed. here. If he can use the backstop, maybe get some spin on this. Patrick 5 under par today. The 4 aces are 12 under, but we are level There because it is.
Stinger a 13 under for the day. That's a simple left to righter up the hill. He should be able to make that. Cameron Smith ở hồ đấu số 18. Đây là cú đánh thứ hai của anh, rất tốt. Now then, this is huge. Well, most people can't go to the well with the putter as many times as this man. His well is, Suan, the deepest in the game when it comes to this putter. He makes so many. Needs to make this. Put some pressure on the guys behind him. Bóng sẽ đổ từ trái qua phải. Cameron Smith. Khá nhẹ nhàng cho Cam Smith. A final round of 61. Goodness me, he's Đây chính là đường lai để giúp cho Cam Smith tiếp cận với vị trí đầu bảng. Thậm chí là anh đã vượt lên trên. Người chơi dẫn đầu từ đầu đến giờ đó chính là Dustin Johnson. Golfer hầu hết đều đã đánh xong những hô đấu của mình. Branden Grace to tie Branden Grace individual lead and to give Stinger a one-shot lead in the team competition. He is as gritty as they come. Branden Grace, 17 under par, tied for the lead. He has one hole to play. Stinger, 40 under par. They lead the four aces by one. What a finish we've had here. And we're not done yet. Well, DJ has had a painful inward half to this point, but he can make it all better right here. DJ. And there's three of them. Absolutely magnificent. Dustin Johnson joins Smith and Grace on 17 under par. He will not go down lightly, Dustin Johnson. Đó rõ ràng là một pha xử lý tuyệt vời của Dustin Johnson. Nhưng khán giả phía sau lưng anh cũng đã tạo cho anh một động lực rất lớn để chúng ta thấy được cả Johnson, cả Smith và cả Branden Grace đều đang có điểm số là âm 17. He makes it. Stinger have won. Sẽ là những hô đấu playoff để tìm kiếm chiến thắng. Đây là những cái ôm của những người Nam Phi, của những người cùng đồng đội với nhau tại Team Stinger. Playoff ở hồ đấu số 18 par 4 với chiều dài 431 yards và điểm số trung bình ở hồ đấu này là 3,93. Điều đó cho thấy rằng đây là một hồ đấu không quá khó, khá dễ kiếm được điểm birdie. Điều quan trọng là golfer nào có được birdie mà thôi. Đang là Branden Grace với cú đánh thứ hai. Anh là người đánh ngắn nhất cho cú driver. Đó là một cú tiếp cận ổn, nhưng bóng lại không nằm trên green. Giờ sẽ là Dustin Johnson. Rất đông khán giả đã có mặt ở đây. Cũng là một tình huống tiếp cận gần tương đương với Grace, ngắn hơn một chút. Bây giờ sẽ là Cam Smith. 121 for Cam. This is the part of his game that shines. Gần như ba trái bóng đều khá giống nhau. Bây giờ sẽ là những kỹ năng sử dụng cây gậy putt. Branden Grace around in 61 on Friday, 67 yesterday, and 65 today to secure his spot in this three-man playoff. This to lay down the marker. Không được. Đó là Grace. Địa hình đã đổ từ phải qua trái.
I think they're trying to pick the same exact line they had in regulation. Yeah, that wouldn't surprise me at all. Dustin Johnson to eliminate Branden Grace and to heap the pressure on Cameron Smith. Rất hay, đó là Dustin Johnson. Một lời thách thức dành cho Cameron Smith ở cú gạt cuối cùng. Còn Branden Grace thì đã chính thức không thể vô địch được nữa rồi. And it's all down to Cameron Smith. Cam Smith to take us to a second playoff hole, which can only be between himself and Dustin Johnson. Well, if I wanted to rely on someone to miss, I would not pick this guy. No, Không được. Và như vậy là chiếc vô địch đã thuộc về Dustin Johnson. Mọi người đã không nghĩ rằng anh lại khó khăn đến như vậy ở ngày thi đấu cuối cùng, với một khoảng cách khá an toàn với những golfer ở phía sau. Nhưng rồi cuối cùng thì mọi thứ vẫn nằm trong tay của thành viên đội trưởng Team Forays. Và qua đó thì Dustin Johnson đã chiến thắng ở nội dung cá nhân và mang về cho quỹ tiền thưởng của mình thêm 4 triệu đô la Mỹ nữa sau giải đấu ở Tulsa của nước Mỹ với điểm số âm 17 và chiến thắng hai đối thủ của mình tại loạt playoff. Onto the podium at 35 under par as well. Brooks Koepka in fine form. Bryson DeChambeau, his crushers just miss out on third place by a single shot. Sting up. Congratulations. Trong khi đó thì ở nội dung đồng đội, team Stinger là team đã có được chức vô địch và về thứ hai là team Forays. Và những hình ảnh cuối cùng này cũng sẽ thay cho lời kết của chúng tôi với tạp chí ngày hôm nay. Hẹn gặp lại các bạn ở những giải đấu tiếp theo tại LIV Golf cũng trên sóng cả cầu.